Xin chào các bạn. Zambia được coi là viên ngọc quý nằm ở trung tâm miền Nam của châu Phi. Đất nước này không chỉ nổi tiếng với thiên nhiên hoang dã tuyệt đẹp, những thác nước hùng vĩ, mà còn là nơi giao thoa của văn hóa truyền thống và lịch sử phong phú. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng tìm hiểu toàn cảnh đất nước này, từ cảnh quan thiên nhiên, con người đến những điều độc đáo làm nên bản sắc của Zambia nha. Địa lý Zambia là một quốc gia không giáp biển ở phía nam lục địa đen. Đất nước này có diện tích khoảng 752.614 km², rộng thứ 17 ở châu Phi và xếp thứ 38 thế giới. Zambia đóng vai trò như một nút giao quan trọng khi tiếp giáp với 8 quốc gia láng giềng, bao gồm Cộng hòa Dân chủ Congo, Tanzania, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Namibia và Angola. Phần lớn lãnh thổ nước này nằm trên các cao nguyên với độ cao trung bình dao động từ 1.000 đến 1.600 m so với mực nước biển. Điểm cao nhất là đỉnh Mafinga Central nằm trong dãy đồi Mafinga ở phía đông bắc, trên biên giới với Malawi với độ cao khoảng 2.339 m, trong khi điểm thấp nhất là thung lũng sông Zambezi, nơi cách mực nước biển khoảng 329 m. Sự chênh lệch độ cao này đã góp phần tạo nên cảnh quan đa dạng, từ các cao nguyên chập trùng đến những thung lũng sâu thẳm, dòng sông uốn lượn và thác nước hùng vĩ. Tên gọi Zambia được đặt theo tên của sông Zambezi với chiều dài 2.574 km. Nó là con sông dài thứ tư châu Phi, đóng vai trò quan trọng trong việc định hình địa lý quốc gia và đời sống của người dân. Dòng chảy này đi qua phía tây và phía nam Zambia, tạo thành đường biên giới với Namibia, Botswana và Zimbabwe. Ngoài ra, đất nước này còn có nhiều con sông lớn khác như sông Kafue, sông Luangwa và sông Chambezi. Tất cả đều là những dòng chảy quan trọng trong hệ thống thoát nước của khu vực Nam Phi. Trong đó, sông Kafue dài khoảng 1.576 km là con sông dài nhất chảy hoàn toàn trong lãnh thổ của Zambia. Nó bắt nguồn từ cao nguyên ở phía bắc gần biên giới với Cộng hòa Dân chủ Congo và chảy qua các đồng bằng rộng lớn trước khi đổ vào sông Zambezi. Hệ thống sông này không chỉ cung cấp nước cho nông nghiệp và sinh hoạt mà còn hỗ trợ sản xuất thủy điện với các đập lớn như đập Kafue và đập Kariba, qua đó cung cấp điện năng cho cả đất nước và cả các quốc gia láng giềng. Đặc biệt, sông Zambezi cũng là nơi tọa lạc của thác Victoria, một trong những kỳ quan thiên nhiên của thế giới. Thác nước hùng vĩ này nằm ở biên giới giữa Zambia và Zimbabwe với chiều rộng 1.708 m và độ cao khoảng 108 m. Đây vừa là một điểm đến du lịch nổi tiếng, vừa được coi là biểu tượng cho thiên nhiên hùng vĩ của châu Phi. Cùng với sông ngòi, các hồ nước cũng là một phần không thể thiếu trong bức tranh địa lý. Trong đó, Tanganyika là một trong những hồ nước ngọt sâu nhất và lâu đời nhất thế giới. Hồ này trải dài đến 673 km và có diện tích bề mặt là 32.900 km². Nó được chia sẻ với các quốc gia là Cộng hòa Dân chủ Congo kiểm soát 45% diện tích mặt hồ, Tanzania 41%, Burundi 8% và Zambia 6%. Đây là một kho báu sinh học vô giá với ít nhất 250 loài cá rô đặc hữu, và phần thuộc Zambia tuy nhỏ nhưng lại là nơi sinh sống của nhiều loài thủy sinh độc đáo. Nằm ở biên giới phía nam giữa Zambia và Zimbabwe là hồ Kariba với diện tích 5.580 km². Đây cũng là hồ chứa nước nhân tạo lớn nhất thế giới tính theo thể tích với 180 km khối. Được tạo ra bởi việc xây dựng đập Kariba trên sông Zambezi, hồ nước này không chỉ là nguồn cung cấp điện mà còn là điểm đến du lịch nổi tiếng với các hoạt động như câu cá, chèo thuyền và ngắm động vật hoang dã. Về khí hậu, Zambia nằm trong vùng nhiệt đới, nhưng do độ cao trung bình lớn nên khí hậu ở đây khá ôn hòa so với các quốc gia nhiệt đới khác. Đất nước có 3 mùa chính là mùa khô mát từ tháng 5 đến tháng 8, mùa khô nóng từ tháng 9 đến tháng 11 và mùa mưa từ tháng 12 đến tháng 4 năm sau. Nhiệt độ trung bình dao động từ 15 đến 27 độ C, nhưng vào mùa khô nóng, một số khu vực như thung lũng Zambezi có thể lên đến 40 độ C. Lượng mưa cao nhất là ở phía Bắc và giảm dần về phía Nam. Mùa mưa mang lại lượng nước dồi dào làm cho cảnh quan trở nên xanh tươi, nhưng đồng thời nó cũng gây ra lũ lụt ở một số khu vực thấp. Sự phân bố khí hậu này ảnh hưởng lớn đến ngành nông nghiệp cả nước, với các loại cây trồng chủ đạo như ngô, thuốc lá và bông được canh tác rộng rãi. Ví dụ như nếu mưa quá nhiều trong thời gian ra hoa hoặc thu hoạch của cây ngô có thể gây ra thiệt hại rất lớn và đẩy nhanh quá trình hư hại nguồn ngũ cốc đang dự trữ.
Đất đai ở Zambia rất trù phú, với khoảng 58% diện tích là đất nông nghiệp tiềm năng, mặc dù chỉ là một phần nhỏ hiện đang được khai thác. Phần lớn đất đai thuộc loại đất Ferralit đỏ, giàu khoáng chất nhưng dễ bị xói mòn nếu không được quản lý tốt. Các khu vực đồng cỏ savan trải dài chiếm ưu thế, xen kẽ với rừng nhiệt đới và rừng thưa, tạo điều kiện cho sự phát triển của hệ động vật hoang dã đa dạng. Đất nước này cũng nổi tiếng với các công viên quốc gia như công viên quốc gia Kafue, công viên quốc gia Nam Luangwa và công viên quốc gia Hạ Zambezi, nơi bảo tồn nhiều loài động vật quý hiếm như voi, sư tử, báo, tê giác và hà mã. Đất nước đa dạng sắc tộc. Với diện tích 752.614 km², Zambia là một quốc gia rộng lớn, nhưng dân số vào năm 2024 lại chỉ khoảng 21.140.000 người, dẫn đến mật độ dân số ở mức thấp với 28 người trên 1 km². Hơn nữa, sự phân bố dân cư không đồng đều giữa các khu vực đô thị và nông thôn, cũng như giữa các tỉnh khác nhau đã tạo nên những thách thức không nhỏ cho sự phát triển của đất nước. Hiện nay, đây là một quốc gia đa sắc tộc với khoảng 73 nhóm dân tộc bản địa, trong đó đông nhất là người Bemba chiếm khoảng 21% dân số, tiếp theo là người Tonga 13,6%, người Nyanza 7,4%, người Lozi 5,7% và người Nsenga 5,3%. Sự đa dạng này là kết quả của lịch sử di cư và định cư lâu đời trong khu vực Nam Phi. Dù có nhiều nhóm dân tộc, nhưng Zambia nổi bật với sự hòa hợp tương đối giữa các cộng đồng nhờ chính sách đoàn kết quốc gia được thúc đẩy sau khi giành độc lập từ tay Vương quốc Anh vào năm 1964. Ngôn ngữ chính thức của họ là tiếng Anh, được sử dụng trong giáo dục, chính phủ và thương mại. Tuy nhiên, hơn 70 ngôn ngữ bản địa vẫn được sử dụng rộng rãi, trong đó tiếng Bemba, Nyanza, Tonga và Lozi là phổ biến nhất. Sự đa dạng ấy không chỉ phản ánh văn hóa mà còn ảnh hưởng đến việc tiếp cận giáo dục và thông tin ở các vùng sâu vùng xa, nơi tiếng Anh ít được sử dụng. Ngoài ra, tiếng Bồ Đào Nha đã được đưa vào chương trình giảng dạy như một ngôn ngữ thứ hai do có một cộng đồng lớn người Angola nói ngôn ngữ này. Hay tiếng Pháp cũng xuất hiện ở nhiều các trường tư thục bởi nó được nhiều nước láng giềng sử dụng. Trong thời kỳ cai trị thuộc địa của người Anh từ năm 1911 đến năm 1963, Zambia đã thu hút những người nhập cư từ châu Âu và Nam Á. Những người này đến đây với tư cách là công nhân làm thuê. Sau khi giành độc lập, hầu hết người châu Âu rời đi, nhưng một bộ phận người châu Á vẫn ở lại và phát triển cộng đồng của mình, với phần lớn có nguồn gốc Ấn Độ và Trung Quốc. Theo Bộ Nội vụ, vào năm 2014 có gần 20.000 người Trung Quốc đang sinh sống tại Zambia. Đến năm 2019, con số tăng lên gấp 4 lần, tức là có khoảng 80.000 người. Sự tăng trưởng nhanh chóng ấy đã gây ra nhiều tranh cãi và căng thẳng, nhất là khi người dân địa phương lo ngại về quyền lợi kinh tế của mình sẽ bị ảnh hưởng. Đã từng có các cuộc biểu tình phản đối, thậm chí bạo lực liên quan đến lao động và quản lý doanh nghiệp Trung Quốc. Ví dụ như vào năm 2006, ông Michael Sata, ứng cử viên cho vị trí tổng thống, đã thua cuộc sau khi ông vận động tranh cử với lập luận rằng Trung Quốc đã khai thác và biến Zambia thành bãi rác. Từ đó bạo loạn trong nhân dân đã nổ ra với mục đích chống lại các doanh nghiệp đại lục. Còn vụ án gần đây nhất là vào năm 2020 tại Makeni, một vùng ngoại ô của thủ đô Lusaka, khi những nhân viên bất mãn đối với doanh nghiệp dệt may của họ nên đã ra tay sát hại 3 ông chủ nhà máy người Trung Quốc. Sự kiện này cho thấy sự giận dữ từ những người lao động khi bị bóc lột ngay trên quê hương mình. Một điều đáng nói nữa là Zambia đang có tốc độ tăng trưởng dân số nhanh, chủ yếu nhờ tỷ lệ sinh cao và tuổi thọ trung bình dần được cải thiện. Theo các số liệu gần đây, tỷ lệ tăng dân số tự nhiên của nước này dao động khoảng 2,9% mỗi năm, một trong những mức cao nhất ở châu Phi. Tỷ lệ sinh trung bình trong năm 2024 là khoảng 4,1 trẻ trên một phụ nữ. Tuy đã giảm nhiều so với trước đây, nhưng con số này vẫn phản ánh văn hóa truyền thống ưa thích gia đình đông con và sự hạn chế trong việc tiếp cận các biện pháp kế hoạch hóa gia đình ở nhiều khu vực nông thôn. Còn tỷ lệ tử đã giảm dần nhờ tiến bộ y tế, với tuổi thọ trung bình đạt khoảng 66 tuổi, tăng đáng kể so với mức dưới 50 tuổi cách đây vài thập kỷ. Cơ cấu dân số của Zambia mang đặc điểm điển hình của một quốc gia đang phát triển, đó là trẻ hóa và có hình kim tự tháp. Khoảng hơn 49% dân số dưới 18 tuổi, trong khi nhóm người trên 65 tuổi chỉ chiếm chưa đến 5%, còn lực lượng lao động trong độ tuổi từ 15 đến 64 chiếm khoảng 52%. Đây là nguồn nhân lực tiềm năng cho phát triển kinh tế, nhưng cũng đặt ra thách thức về tạo việc làm đủ để đáp ứng nhu cầu của nhóm này. Hơn nữa, dân số trẻ cũng gây ra áp lực lớn lên hệ thống giáo dục và y tế.
Sự phân bố dân cư ở Zambia chịu ảnh hưởng mạnh mẽ bởi địa lý, tài nguyên thiên nhiên và cơ hội kinh tế. Mặc dù là một quốc gia rộng lớn, nhưng phần lớn dân số sống tập trung ở một số khu vực nhất định, đặc biệt là dọc theo tuyến đường sắt lịch sử nối từ thành phố Kitwe thuộc tỉnh Copperbelt ở phía Bắc đến Livingstone ở phía Nam. Hiện nay, lãnh thổ Zambia được chia thành 10 tỉnh, trong đó tỉnh Lusaka là tỉnh nhỏ nhất về diện tích đất liền với khoảng 21.896 km², nhưng lại là tỉnh đông dân và có mật độ dân số cao nhất cả nước, với hơn 3 triệu người sinh sống, chiếm hơn 14% tổng dân số cả nước. Tại đây có thành phố Lusaka vừa là thủ đô, vừa là trung tâm kinh tế và văn hóa của quốc gia, đồng thời cũng là một trong những đô thị phát triển nhanh nhất ở miền Nam châu Phi. Sự phát triển của nó được thúc đẩy bởi vị trí địa lý thuận lợi, cơ sở hạ tầng tốt, kết nối với 4 xa lộ chính của đất nước về 4 phía Đông, Tây, Nam, Bắc và sự tập trung của các cơ quan chính phủ cũng như doanh nghiệp quốc tế. Còn tỉnh Copperbelt bao gồm các thành phố như Kitwe và Ndola là một trung tâm dân cư quan trọng khác với dân số khoảng 2,7 triệu người. Khu vực này nổi tiếng với các mỏ đồng lớn, từng là động lực kinh tế chính của Zambia trong thế kỷ 20. Dù ngành khai khoáng đã suy giảm trong vài thập kỷ qua, nhưng Copperbelt vẫn thu hút dân cư nhờ các hoạt động công nghiệp và thương mại. Tuy nhiên, sự tập trung dân số ở đây cũng đi kèm với các vấn đề như ô nhiễm môi trường và thiếu việc làm vì ngành khai khoáng không còn phát triển mạnh như trước. Tại tỉnh phía Nam có thành phố Livingstone nằm gần với thác Victoria. Dù dân số chưa đến 200.000 người, nhưng nơi đây lại là trung tâm du lịch quan trọng. Nhìn chung, các thành phố nổi bật này đều nằm dọc theo tuyến đường sắt và đường bộ chính, cho thấy vai trò của giao thông trong việc định hình mô hình phân bố dân cư. Ngược lại, các khu vực nông thôn ở Zambia có mật độ dân số thấp hơn nhiều, đặc biệt là ở các tỉnh xa xôi như tỉnh phía Đông, tỉnh phía Tây và tỉnh phía Bắc. Những vùng này chủ yếu là đồng cỏ sa van và rừng thưa, với đất đai không quá màu mỡ và cơ sở hạ tầng hạn chế. Người dân nông thôn chủ yếu sống bằng nông nghiệp tự cung tự cấp, trồng ngô, sắn và đậu phộng hoặc chăn nuôi gia súc. Ví dụ như tỉnh phía Tây là một trong những khu vực ít dân nhất đất nước, với mật độ chỉ khoảng 10 người trên 1 km² do điều kiện địa lý khắc nghiệt và thiếu sự đầu tư phát triển. Nơi đây nổi tiếng có đồng bằng ngập lụt Barotse, là một trong những khu vực chăn nuôi gia súc hiệu quả nhất trong cả nước. Ước tính có khoảng 250.000 người sinh sống trong khu vực này, nhưng đến mùa lũ, người dân cùng gia súc sẽ di cư đến các đồng cỏ ở ngoài rìa đồng bằng. Sự phân bố dân cư không đồng đều đã phản ánh sự chênh lệch về tiếp cận dịch vụ cơ bản. Các khu vực đô thị có trường học, bệnh viện và điện nước tốt hơn nhiều so với nông thôn, nơi phần lớn dân chúng sống trong nghèo đói và thiếu thốn. Điều này dẫn đến xu hướng di cư từ nông thôn ra thành thị, nhất là trong giới trẻ, từ đó làm gia tăng áp lực lên cơ sở hạ tầng đô thị và tạo ra các khu ổ chuột ở ngoại ô các thành phố lớn như Lusaka. Ngoài ra, Zambia còn phải đối mặt với các vấn đề như dịch HIV/AIDS. Dù đã giảm đáng kể nhờ các chương trình phòng chống, nhưng nó vẫn ảnh hưởng đến lực lượng lao động và cấu trúc dân số. Theo một số thống kê, tỷ lệ nhiễm căn bệnh thế kỷ hàng năm ở người lớn tại Zambia là 0,31%, tương ứng với khoảng 28.000 ca nhiễm. Văn hóa châu Phi lâu đời. Với hơn 70 bộ lạc và ngôn ngữ cùng tồn tại trong biên giới của mình, Zambia là nơi giao thoa của nhiều loại truyền thống văn hóa, tín ngưỡng và tập quán khác nhau. Người dân nước này xem âm nhạc và vũ điệu là linh hồn của họ. Chúng hiện diện trong mọi khía cạnh của đời sống, từ lễ hội, nghi lễ đến sinh hoạt cộng đồng. Âm nhạc ở đây được chia thành nhiều thể loại như nhạc truyền thống, nhạc đại chúng và nhạc cơ đốc. Ngày xưa các bài hát được sử dụng với nhiều mục đích như để giảng dạy, để chữa bệnh hay thực hiện các nghi thức kêu gọi linh hồn và để giải trí. Chúng được thể hiện qua các nhạc cụ truyền thống như trống ngoma, đàn kalimba và sáo gỗ được sử dụng phổ biến, tạo nên những giai điệu sôi động và đầy cảm xúc. Trong thời hiện đại, âm nhạc Zambia đã pha trộn với các ảnh hưởng từ phương Tây, tạo ra các thể loại như jam rock là sự kết hợp giữa rock và nhạc dân gian hay nhạc pop địa phương. Bên cạnh đó, lễ hội cũng là dịp để người dân Zambia tôn vinh truyền thống và củng cố mối quan hệ cộng đồng. Một trong những lễ hội nổi tiếng nhất là Kuamboka của người Lozi diễn ra tại khu vực đồng bằng ngập lụt Barotse ở tỉnh phía Tây. Nó đã có từ hơn 300 năm trước, được tổ chức vào cuối mùa mưa. Trong đó, Kuamboka có nghĩa là ra khỏi nước. Lễ hội này nhằm mục đích kỷ niệm việc Litunga, vị vua của tộc người Lozi, dẫn dân chúng di chuyển từ đồng bằng ngập lụt đến vùng đất cao hơn,
bằng chiếc xuồng gỗ lớn được sơn sọc đen trắng có tên là Nalikwanda. Còn lễ hội Nsiwala của người Ngoni ở tỉnh phía đông là để đánh dấu một mùa trái cây mới và cầu mong sự thịnh vượng. Trong buổi lễ, tù trưởng sẽ mặc đồ da báo và nếm thử món ăn, thường là ngô, bí ngô hoặc mía. Sau đó ông phải đâm một con bò đực và uống máu của nó, nhằm tái hiện truyền thống có nguồn gốc từ nền văn hóa Zulu. Sự kiện này diễn ra hàng năm vào ngày 24 tháng 2. Nhưng đặc biệt nhất có lẽ là lễ hội hóa trang Makisi với những người biểu diễn đeo mặt nạ đầy màu sắc đại diện cho linh hồn của các vị tổ tiên đã khuất. Nó thường gắn liền với nghi lễ trưởng thành Mukanda được tổ chức vào mùa khô, khi các bé trai từ 8 đến 12 tuổi phải tạm biệt gia đình để đến các trại biệt lập sinh sống trong khoảng thời gian từ 1 đến 3 tháng. Tại đây, các bậc trưởng lão sẽ truyền đạt cho họ những kỹ năng sinh tồn, hiểu biết về thiên nhiên, tín ngưỡng và trách nhiệm xã hội. Đặc biệt, giáo dục tình dục là một phần quan trọng nhằm giúp các cậu bé hiểu về cơ thể, vai trò giới tính và cách ứng xử trong các mối quan hệ để chuẩn bị cho cuộc sống trưởng thành. Những bài học này sẽ được truyền dạy trong bí mật và chỉ những người trải qua nghi lễ mới được biết. Điều đó càng làm tăng thêm sức nặng và giá trị truyền thống của nghi lễ, khiến nó trở thành một trải nghiệm thiêng liêng mà bất kỳ cậu bé nào cũng mong muốn được trải qua. Khi quá trình huấn luyện kết thúc, những cậu bé đã trưởng thành sẽ được chào đón nồng nhiệt bằng các điệu nhảy và những màn hóa trang diễn ra khắp nơi. Với giá trị truyền thống sâu sắc, lễ hội hóa trang Makisi được xem là biểu tượng văn hóa độc đáo, được UNESCO công nhận là di sản phi vật thể. Các vấn đề kinh tế của Zambia. Vào những năm 1960, khi cuộc chạy đua chinh phục không gian giữa Mỹ và Liên Xô đang ở đỉnh cao, ít ai ngờ rằng tại châu Phi thì Zambia cũng nuôi tham vọng vươn tới những vì sao. Ý tưởng này bắt nguồn từ Edward Mukuka Nkoloso, một giáo viên khoa học, cựu chiến binh và nhà yêu nước cuồng nhiệt. Ông đã thành lập chương trình không gian với tuyên bố sẽ đưa người Zambia đầu tiên lên mặt trăng và thậm chí là sao Hỏa trước cả Mỹ và Liên Xô. Không có sự hậu thuẫn tài chính hay công nghệ tiên tiến, chương trình huấn luyện của Nkoloso diễn ra trên một khu đất hoang sơ gần Lusaka. Tại đây, các học viên sẽ chui vào một chiếc thùng rồi lăn từ một ngọn đồi xuống dưới để mô phỏng cảm giác mất phương hướng khi bay vào vũ trụ. Họ còn đung đưa trên một chiếc xích đu làm từ lốp xe để tưởng tượng ra trạng thái lơ lửng trong không gian. Phi hành gia hàng đầu của chương trình là Martha Mwamba, một cô gái 17 tuổi. Cô đã được chọn để trở thành người phụ nữ đầu tiên đặt chân lên mặt trăng cùng với 2 chú mèo. Phương tiện bay do Nkoloso thiết kế được mô tả là một tàu vũ trụ hình trụ, nhưng thực chất là một thùng kim loại lớn được chế tạo từ nhôm và đồng mà ông cam kết là đủ bền để vươn đến vũ trụ. Dự kiến vụ phóng sẽ diễn ra vào ngày độc lập của Zambia, tức là ngày 24 tháng 10 năm 1964, qua đó đánh dấu bước ngoặt tham vọng chinh phục không gian của quốc gia non trẻ này. Tuy nhiên, kế hoạch trên đã thất bại khi nó không được cấp phép vì lý do an toàn và tính khả thi. Dù chưa phóng được tàu vũ trụ nào, Nkoloso vẫn để lại một câu chuyện độc đáo trong lịch sử Zambia và ông được xem như một biểu tượng của tinh thần táo bạo cũng như ước mơ vươn xa. Cho đến ngày nay, quốc gia này đã không còn nhắc đến giấc mơ vũ trụ viển vông nữa. Thay vì hướng lên bầu trời, họ đang vật lộn với những thách thức thực tế hơn ngay trên mặt đất. Bất chấp việc sở hữu nhiều tiềm năng lớn, nền kinh tế tại đây vẫn gặp nhiều thách thức đáng kể. Tính đến năm 2024, GDP của Zambia là 25,91 tỷ đô và bình quân đầu người ở mức thấp với 1.226 đô la Mỹ. Trong đó, ngành khai thác khoáng sản, đặc biệt là đồng, từ lâu đã là trụ cột chính của nền kinh tế, với trữ lượng tập trung chủ yếu ở khu vực Copper Belt. Đây cũng là một trong những nhà sản xuất đồng hàng đầu thế giới, với sản lượng hàng năm dao động từ 700.000 đến 800.000 tấn. Ngành này chiếm tới 85% tổng kim ngạch xuất khẩu và tạo việc làm trực tiếp cho hàng chục nghìn người. Zambia còn có trữ lượng đáng kể vàng, than đá, mangan và đá quý. Ngọc lục bảo của quốc gia này là một trong những loại lâu đời nhất trên trái đất, được cho là hình thành cách đây 500 triệu năm. Trong đó mỏ Kagem, phần lớn thuộc sở hữu của công ty khai thác Gemfield có trụ sở tại Anh, là nhà sản xuất ngọc lục bảo lớn nhất thế giới, chiếm khoảng 25% sản lượng toàn cầu. Vào năm 2023, ước tính doanh thu của mỏ này là 89,9 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, sự phụ thuộc nặng nề vào khoáng sản đã khiến nền kinh tế quốc gia này rất nhạy cảm với biến động giá cả trên thị trường toàn cầu. Chẳng hạn như khi giá đồng lao dốc vào các năm 2015 và 2016, do nhu cầu từ Trung Quốc suy giảm, nơi đây phải đối mặt với thâm hụt ngân sách nghiêm trọng, lạm phát tăng cao và đồng nội tệ qua cha mất giá mạnh.
Cùng với đó là chi phí vận hành các mỏ cũ kỹ và thiếu đầu tư vào công nghệ hiện đại đã làm giảm hiệu quả khai thác, gây áp lực lớn lên nguồn thu quốc gia. Tận dụng thời cơ, trong thời gian gần đây, các doanh nghiệp từ đại lục đã tăng cường mua lại các dự án khai thác đồng, coban và lithium lớn ở châu Phi. Trong đó, công ty khai khoáng GCHX của Trung Quốc sắp hoàn tất thỏa thuận mua lại mỏ đồng Lubambe của Zambia. Thỏa thuận này sẽ cho phép doanh nghiệp nước ngoài nắm giữ 80% cổ phần và 20% còn lại sẽ được chính phủ Zambia nắm giữ thông qua tập đoàn nhà nước GCCM Investment. Ngoài khai khoáng, nông nghiệp cũng đóng góp 20% GDP. Nó cung cấp sinh kế cho hơn 60% dân số, với ngô là cây trồng chủ đạo, cùng với thuốc lá, bông và đậu tương. Dù vậy, ngành này vẫn chủ yếu canh tác thủ công và chịu ảnh hưởng lớn từ biến đổi khí hậu. Chính phủ đã triển khai các chính sách hỗ trợ như chương trình hỗ trợ đầu vào cho nông dân, cung cấp phân bón và giống cây cho các hộ gia đình canh tác nhỏ lẻ. Nhưng hiệu quả của các chương trình này bị hạn chế bởi nạn tham nhũng, phân phối không đều và thiếu đào tạo kỹ thuật. Bên cạnh đó, du lịch là một ngành kinh tế đầy hứa hẹn với những kỳ quan thiên nhiên và hệ sinh thái hoang dã đặc sắc. Điển hình là thác Victoria, nơi thu hút hàng trăm nghìn du khách mỗi năm. Các công viên quốc gia ở Zambia cũng cung cấp trải nghiệm thú vị về hệ sinh thái châu Phi độc đáo với nhiều loài động vật hoang dã phong phú, từ voi, sư tử, báo đến tê giác và hà mã. Trước đại dịch Covid-19, quốc gia này đón khoảng 1,27 triệu lượt khách quốc tế vào năm 2019, mang lại doanh thu đáng kể từ các hoạt động như tham quan, lưu trú và mua sắm. Nhưng du lịch Zambia lại đang bị kìm hãm bởi cơ sở hạ tầng yếu kém, nhất là mạng lưới giao thông hạn chế và thiếu cơ sở lưu trú chất lượng cao ở các vùng xa. Ngoài ra, nền kinh tế của họ còn phải đối mặt với một vấn đề nghiêm trọng nữa, đó là nợ công quốc gia đã vượt 120% GDP vào năm 2023, với phần lớn khoản vay đến từ Trung Quốc để đầu tư vào cơ sở hạ tầng và khai khoáng. Vào năm 2020, Zambia trở thành quốc gia châu Phi đầu tiên vỡ nợ trong đại dịch, làm lộ rõ sự quản lý tài chính yếu kém. Lạm phát thường xuyên ở mức 2 con số làm giảm sức mua của người dân, trong khi đồng Kwacha mất giá khiến chi phí nhập khẩu tăng cao. Cơ sở hạ tầng yếu kém, từ đường xá xuống cấp đến thiếu điện do hạn hán, tất cả đã gây nên nhiều cản trở đối với sản xuất công nghiệp và thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Thêm vào đó, bất bình đẳng giữa đô thị và nông thôn rất rõ rệt, với khoảng 54% dân số sống dưới mức nghèo đói, đặc biệt ở các vùng sâu vùng xa. Đối với bộ máy chính quyền thì tham nhũng, quản trị yếu và thiếu chiến lược dài hạn càng làm tình hình càng thêm trầm trọng. Trước tình trạng đó, sau đại dịch, chính phủ nước này đã đàm phán với Quỹ tiền tệ quốc tế để tái cơ cấu nợ và nhận gói cứu trợ tài chính. Họ cũng cam kết đa dạng hóa kinh tế sang nông nghiệp, du lịch và năng lượng tái tạo như mặt trời và gió. Trong đó, trữ lượng đồng vẫn là lợi thế cạnh tranh, nhất là khi nhu cầu pin xe điện hiện nay đang tăng cao, kéo theo giá coban và đồng tăng đáng kể. Cùng với đó là lực lượng dân số trẻ dự đoán sẽ trở thành nguồn nhân lực tiềm năng nếu được đào tạo kỹ năng và đào tạo việc làm đầy đủ. Vào cuối tháng 9 năm 2023, Tập đoàn Khai thác Kim loại màu Trung Quốc đã công bố kế hoạch bơm thêm 1,3 tỷ đô la Mỹ vào Zambia trong giai đoạn từ năm 2023 đến năm 2028, bao gồm các lĩnh vực khai thác, năng lượng, giáo dục và kinh tế công nghệ. Tiếp đó đến đầu năm 2024, Ngân hàng Thế giới đã phê duyệt khoản tài trợ 270 triệu đô giúp cải thiện các kết nối giữa hai nước láng giềng Tanzania, Zambia, qua đó thúc đẩy thương mại khu vực. Vào tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc, Tanzania và Zambia đã ký thỏa thuận để phục hồi tuyến đường sắt Taraza nối Zambia với thành phố cảng Dar es Salaam của Tanzania. Tuyến đường này đã được xây dựng từ năm 1970 do chính quyền Bắc Kinh tài trợ. Đến khi hoàn thành, đây là tuyến đường sắt dài nhất ở châu Phi hạ Sahara với chiều dài lên đến 1.860 km. Nó có tổng chi phí xây dựng là 406 triệu đô la Mỹ và cũng là một trong những dự án viện trợ nước ngoài lớn nhất do Trung Quốc thực hiện ở lục địa đen. Dù được xem là tuyến đường giao thông quan trọng cho hoạt động xuất khẩu đồng và thương mại khu vực của Zambia, nhưng qua nhiều thập kỷ thiếu đầu tư thì đường sắt Taraza đã hoạt động dưới công suất, đòi hỏi phải cải tạo đáng kể để khôi phục lại chức năng và hiệu quả. Vì vậy, việc tuyến đường này hồi sinh dự kiến sẽ mở ra hiệu quả thương mại và cơ hội kinh tế lớn hơn trên khắp Nam và Đông Phi. Ngoài ra, vị trí địa lý trung tâm ở Nam Phi giúp Zambia có thể trở thành trung tâm logistics khu vực nếu đầu tư đúng mức vào giao thông. Tuy nhiên, để thành công thì đất nước này cần cải thiện hệ thống quản trị, giảm tham nhũng và thu hút đầu tư nước ngoài, thay vì phụ thuộc quá nhiều vào nợ công như hiện nay.
Và trên đây là toàn cảnh về đất nước Zambia. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.